天北城2大家族之一的洪家，为打消韩家人的顾虑，萧炎以空间之力战胜韩其时刻。心系吴昊等人安慰了萧炎，及时赶到，以一场绝对的胜利来改变韩家命运。Chứng kiến con trai bị Tiêu Viêm một chưởng đánh cho thổ huyết, phía xa đám người Hồng gia tức giận gầm lên. Phía sau, lão giả người của Phong Lôi Các đã tức tốc lao về phía trước hòng ngăn cản Tiêu Viêm, không cho anh ấy lấy mạng Hồng Thần. Đáng tiếc, khi đám người kia tới nơi thì cái tên Hồng Thần đã bị Tiêu Viêm chấn bay ra khỏi lôi đài, nằm thoi thóp dưới mặt đất. Trên không trung, thanh âm lão áo xám vang lên nói: "Dám lấy mạng người Phong Lôi Các, tiểu tử ngươi nhất định phải hối hận." Phía dưới, toàn bộ đám cường giả của Hồng gia cũng đồng thời bay lên, thanh âm Hồng Lập, cha của Hồng Thần vang lên nói: "Không cần biết ngươi là ai, Hồng gia ta cùng ngươi liều mạng không thôi. Hắn vừa mới âm thầm đánh lén ta xuất thủ phản kháng, có phải là không đúng? Ngươi đem nhi tử ta đánh cho tan phế, ta thề sẽ lấy mạng ngươi. Tiểu tử, đừng nhiều lời, nói cho ta biết tại sao ngươi luyện được Tam Thiên Lôi Động." Thấy sự tình vừa phát sinh, toàn bộ người của Hàn gia hai cánh khẽ động, họ cũng liền lao lên hướng lên không trung, đứng đối diện Hàn Lập. Nhất thời, thanh âm Hàn Trì vang lên nói: "Hồng Lập, ngươi muốn làm gì? Cuộc tỉ thí hôm nay, Hồng Thần đã thua, chẳng lẽ Hồng gia muốn nuốt lời sao? Tiểu tử này đả thương nhi tử của ta, Hồng gia ta tuyệt đối không thể bỏ qua cho hắn. Tiêu Viêm được ta mời đến, hắn có đại ân với Hàn gia ta. Nói cho ngươi biết, Tiêu Viêm là người Hàn gia ta bảo hộ." Ha ha, Hàn gia đúng thật là quyết đoán. Dứt lời, lão áo xám liền tiến về phía trước và đứng lơ lửng giữa trời. Thấy vậy, Hàn Trì giật mình, ông liền nhận ra đây là người của Phong Lôi Các. Bởi thế, chắp tay hành lễ, thanh âm vang lên nói: "Không biết lão tiên sinh danh xưng là gì?" "Lão phu là Phong Lôi Các, Bắc Trầm Vân." Ngài chính là Bắc Các, Phong Vân Lôi Điện tứ đại trưởng lão sao?" "Không hổ là Hàn gia, đối với Phong Lôi Các, bác ta cũng có hiểu biết." "Trầm lão nói đùa rồi, Phong Vân Lôi Điện tứ đại trưởng lão ai mà không biết." "Trầm lão, chuyện hôm nay quả thật là Tiêu Viêm xuất thủ quá nặng, thế nhưng trong lúc tỉ thí, đau thương không có mắt, thương vong là điều hiển nhiên. Ta với vị đại trưởng lão còn sống của Hàn gia cũng coi như có chút duyên phận, việc đả thương Hồng Trần ta tạm thời có thể cho qua. Nhưng trước đó, tên kia phải trả lời ta, vì sao hắn lại tu luyện Tam Thiên Lôi Động? Tam Thiên Lôi Động này là tại hạ ngẫu nhiên đoạt được, ta tu luyện thì có gì là sai?" "Ngẫu nhiên đoạt được ư? 10 năm trước, tàng thư các Phong Lôi Các ta bị ngoại nhân lẻn vào, người cùng bọn họ không có quan hệ gì chứ? Nếu Trầm trưởng lão cố ý quy tội, ta chối được sao? Người của Phong Lôi Các đều thế ư?" "Tiểu tử im miệng, Phong Lôi Các há có thể để cho tiểu bối như ngươi mở miệng vũ nhục." "Trầm lão, việc này chỉ sợ có chút hiểu lầm, chúng ta từ từ nói chuyện. Việc này cùng Hàn gia các ngươi không có quan hệ, đứng một bên cho ta." "Tiểu tử, ngươi có hai lựa chọn. Thứ nhất, theo ta về Phong Lôi Các, tùy theo Bắc Các chủ quyết định xử trí ngươi thế nào. Thứ hai, lão phu lấy mạng ngươi ngay tại chỗ này." "Trầm lão, ngài..." "Hàn Trì, lão phu nể mặt đại trưởng lão Hàn gia mới cùng ngươi nói chuyện, nên biết điều." Nghe thấy thanh âm này, toàn bộ người của Hàn gia sắc mặt ảm đạm, gương mặt của Hàn Tuyết cùng Hàn Nguyệt cũng thập phần phẫn nộ. Thấy vậy, Tiêu Viêm nhìn Hàn Trì nói: "Hàn bá phụ, việc này cùng các ngươi không có quan hệ, không cần phải nhúng tay vào." Ngẩng đầu lên, nhìn thấy khuôn mặt Tiêu Viêm đang mỉm cười, Hàn Trì thở dài nói: "Tiêu Viêm tiểu huynh đệ, thực sự xin lỗi ngươi." Thế thế, Bắc Trầm Vân cười mỉa mai nói: "Không nghĩ tới tiểu tử ngươi cũng có chút nghĩa khí. Một khi đã như vậy, ngươi muốn đi theo ta đến Phong Lôi Các, hay để lão phu động thủ phế ngươi đi?" "Phong Lôi Các ta không có hứng thú, cho nên không đi." "Vậy ngươi muốn chọn con đường thứ hai phải không?" Tiêu Viêm chậm rãi gật đầu, cầm trọng xích cắm mạnh xuống mặt đất nhếch miệng, nói: "Muốn phế ta? Nói thật, bằng vào đấu tông tứ tinh của ngươi thì vẫn chưa đủ tư cách." Nghe vậy, toàn bộ người ở xung quanh nơi này kinh ngạc, ngay cả Hàn Tuyết nghe Tiêu Viêm nói vậy, nàng cũng phải kinh hãi. Bên cạnh, Hàn Nguyệt an ủi nói: "Không nên lo lắng, Tiêu Viêm không phải loại người lỗ mãng, hắn nói như vậy chắc chắn có cơ sở." Phía xa kia, nghe Tiêu Viêm khiêu khích, Bắc Trầm Vân lạnh lùng quát lớn nói: "Đúng là ngông cuồng, hôm nay hãy cho lão phu mở rộng tầm mắt đi." Dứt lời, bàn tay đưa ra, một đạo lôi điện dần ngưng tụ lại, thân hình lóe lên, Bắc Trầm Vân liền phóng người xuống hướng về Tiêu Viêm chộp lấy. Thế nhưng, ngay khi lão gia hỏa kia chuẩn bị chộp tới, Tiêu Viêm thân hình đã sáng lên, anh ấy liền sử dụng Tam Thiên Lôi Động lập tức tránh né. Thấy công kích đơn giản bị tránh né, lão gia hỏa kia liền sử dụng Tam Thiên Lôi Động đuổi theo. Cứ thế, hai đạo thân ảnh như điện xòe qua hiện lên giữa sân đấu. Lấy tốc độ cực nhanh của Tiêu Viêm, Bắc Trầm Vân cũng không thể nào bắt được anh ấy. Cứ thế, cảnh tượng đuổi bắt kéo dài một hồi lâu. Sau một hồi, Bắc Trầm Vân quyết định tăng tốc, bởi vậy thủ chảo suýt nữa đã chộp được Tiêu Viêm. Đáng tiếc, nam nhân kia lại nhanh chóng xoay người. Ngay sau đó, hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm lập tức toàn lực gia tốc tránh thoát khỏi sự truy đuổi của tên kia. Nhất thời giữa không trung, một màn đuổi bắt lại diễn ra.
Thế nhưng đang đuổi nhau, Bắc Trầm Vân lại bất ngờ thi triển đấu kỹ kỳ lạ, hình thành 4 bức tường vây nhốt Tiêu Viêm ở bên trong. Sau đó từ không trung, thủ trảo của tên kia bất ngờ lao về phía Tiêu Viêm chộp lấy. Trong khoảnh khắc thủ trảo sắp